Hồi mình còn nhỏ, mỗi khi coi những bộ phim về Giáng sinh của Âu Mỹ như Ở Nhà Một Mình hay là Mr Bean, thấy người ta ăn Giáng sinh và lễ tạ ơn vui lắm các bạn. Mình cảm thấy rất là ấm áp và ước ao có một ngày nào đó mình cũng có thể được thưởng thức cái không khí lễ hội cuối năm y chang như vậy, với những cái bánh nướng hạt dẻ hay là những món ăn ngập tràn màu sắc. Và hôm nay thì mình cũng đã tìm được một nơi đã tạo cho mình được cái cảm giác gần như là tương tự như những gì mà mình hằng mơ ước. Và thân chào các bạn đã trở lại với Share Cooking and Sharing. Mình đang có mặt tại khách sạn Intercontinental Sài Gòn, một trong những khách sạn 5 sao có tiếng và đẳng cấp ngay từ tên gọi. Nhà hàng hôm nay mình tới có tên là Market 39, nằm ngay tại tầng trệt của khách sạn. Nhà hàng này thì rất ít khi mở tiệc buffet các bạn, chỉ những dịp quan trọng hay cuối tuần thôi, và cũng chỉ ưu tiên cho các khách đặt trước. Như các bạn có thể thấy là trên mỗi bàn ăn, nhà hàng đều đã có để sẵn bảng tên của khách hàng hết rồi. Mình rất thích chỗ ngồi này, khá là riêng tư, ghế ngồi rộng và bàn ăn được set up theo kiểu tối giản với 2 cặp dao nĩa, một lớn một nhỏ, đi cùng với đó là một cái đĩa sứ, khăn ăn, một ly nước lọc và một ly uống rượu vang. Ngoài cái không gian sang trọng và hòa nhã, mình chợt phát hiện ra cách mà họ bố trí bàn ghế ở đây cũng rất tinh tế. Ai mà đi 2 người như tụi mình thì họ sẽ cho ngồi một dãy riêng ở ngoài cùng. Ai mà đi 4 người hay đông hơn thì ngồi ở giữa và ở trong. Điều này nó giúp cho nhà hàng thỏa mãn được hết các nhu cầu về không gian chung của thực khách. Họp mặt thì cần rôm rả, mà hẹn hò thì cần yên tĩnh và lắng động một chút, rất khéo léo. Quầy buffet live thì cũng rất nhiều luôn, có khoảng 12 quầy với hơn 80 món ăn khác nhau. Hiện tại thì mình đang đứng trước quầy đồ Nhật các bạn, bao gồm sushi và sashimi. Với sashimi thì mình có cá hồi, cá ngừ và cá chẽm, bạch tuộc. Còn sushi sẽ là các loại cơm cuộn ngẫu nhiên như maki, nigiri và đậu hũ inari. Thích ăn cái gì thì chỉ cái đó, nhân viên họ sẽ lấy cho mình. Còn nước chấm hay là wasabi, gừng hồng thì mình sẽ tự phục vụ nha. Nhìn chung quầy đồ Nhật ở Market 39 mình thấy khá tinh gọn, số lượng món ở mức vừa đủ chứ cũng không quá đa dạng. Và quầy hải sản thì cũng chỉ có 8-9 loại thôi, ít hơn một số nhà hàng khác, nhưng bù lại ở đây họ có cua tuyết và hào pháp. Một trong những nguyên liệu mà mình cũng ít thấy trong các nhà hàng buffet 5 sao có cùng phân khúc. Ở đây người ta ăn hải sản lạnh với Tabasco các bạn. Nhưng thực sự mà nói, với cái bụng châu Á của mình thì hải sản phải hấp hay luộc nóng thì mình mới ăn được nha. Và để thực hiện điều đó thì mình có nhờ các bạn ở quầy bếp nướng đem luộc sơ lại giùm mình. Thì tại quầy này, ngoài việc phục vụ cái món nướng BBQ, họ còn có thể hỗ trợ mình chế biến thêm các loại ốc, tôm càng, tôm hùm sốt me hay là nướng phô mai, mỡ hành, tùy vào thực đơn hôm đó. Kế bên quầy bếp nướng sẽ là quầy bếp nóng và lẩu tôm giam. Số lượng món ở cả hai quầy là khoảng 20 món. Trong đó quầy bếp nóng hầu như là các món súp, xào và áp chảo theo kiểu châu Âu. Điển hình trong đó là các món ăn nổi tiếng như gan ngỗng áp chảo, súp tôm hùm, mì ống hải sản, đùi cừu nướng và beef Wellington, một trong những món ăn thường xuyên được nhắc tới trong các dịp Giáng sinh hàng năm. Còn bên này là quầy trứng hấp ha, được giữ nóng và để kế bên nồi lẩu tôm giam. Trứng hấp ở đây là trứng hấp bào ngư với nấm và rau củ. Bề ngoài thì trông khá bình thường, nhưng lúc đứng kế bên mình nghe rất thơm. Và tại quầy này cũng có một món ăn nữa rất đặc biệt của Ý có tên là risotto, hay người ta vẫn thường gọi ngắn gọn là cơm Ý, một loại cơm kết hợp giữa độ béo của kem và hương thơm sắc nét từ nhụy hoa nghệ Tây. Các món chính còn lại sẽ được thu gọn về một sơ đồ hình vuông, nằm đối diện quầy bếp nóng. Tại đây thì mình có thể thưởng thức thêm các loại phô mai, bánh mì và thịt nguội của Pháp. Nói chung là quầy này ở đâu cũng có, không cần phải vào khách sạn 5 sao nên ít được ai để ý, mà đa phần người ta sẽ quan tâm tới những món ăn lạ hơn như mấy cái bánh cá hồi chiên giòn kiểu Singapore này đây. Nó có tên là Cool by Tea, mình không chắc là mình đọc có đúng không, nhưng nhìn nó rất là vui mắt và nguyên liệu chính để làm ra mấy cái bánh này nhìn cũng rất là tươi mới luôn.
Quầy kế bên sẽ là vịt quay Bắc Kinh, một trong những đại diện hiếm hoi của ẩm thực Trung Hoa góp mặt trong bữa tối ngày hôm nay. Quầy này thì cũng đơn giản thôi, thịt vịt và da vịt, họ sẽ cuốn với tương ngọt, ớt chuông và bánh tráng bía. Do là mình đã từng ăn vịt quay ở đây rồi, nên chắc hôm nay sẽ không ăn nữa mà chuyển sang món gà tây nướng nguyên con. Một món ăn mà chắc chắn là ai cũng phải thưởng thức ngay trong dịp lễ Tạ Ơn, với hai loại sốt ăn kèm là sốt Nam Việt Quốc và sốt thịt gà tây. Mặc định thì nhân viên sẽ cắt phần ức trước cho mình, còn các bạn thích ăn phần nào thì cứ yêu cầu nha. Ngoài sốt ra thì mình còn có thể ăn kèm với bánh táo nướng xúc xích, hạt điều hoặc là khoai tây nghiền, tùy thích. Và ở khu vực đảo còn lại đa phần là các món ăn mang tính chất nhẹ nhàng và bổ sung như bánh bí ngô, hàu nướng rau chân vịt, bánh cua phô mai, nuôi đút lò, súp đuôi bò và cháo tôm hùm là hết. Hai quầy cuối cùng là chính là khai vị và tráng miệng mình để sau cùng, là vì đối với hai quầy này các món ăn nó tương tự nhau và tên gọi cũng chỉ được dịch theo nguyên liệu thôi các bạn. Không có món ăn nào của Việt Nam hết, đa phần đều là khai vị kiểu Âu và tráng miệng cũng theo kiểu Âu luôn, có kem, trái cây và bánh ngọt. Điểm khác biệt duy nhất mà mình cảm nhận được có lẽ là quầy chuối chiên, ăn kèm với sô cô la và kem bí ngô, một kiểu ăn mà nói thiệt luôn là cũng khá lạ đối với mình. Khởi đầu bữa ăn, mình sẽ được các bạn nhân viên rót lượt đầu tiên là Prosecco, một loại rượu vang sủi bọt có nguồn gốc từ Ý, thường được dùng trong các bữa tiệc kỷ niệm hay ăn mừng. Rượu này khá là dễ uống, có ga và thơm nồng hương vị trái cây, nên nó sẽ tạo cho người ăn một cảm giác hào hứng dễ chịu trước khi thưởng thức các món chính. Đầu tiên mình sẽ thử chiếc súp tôm hùm, có một độ sánh vừa phải với cái chất sốt biscuit đậm đà chất ngọt của vỏ tôm xay. Đâu đó mình còn nghe được vị béo và thơm nhẹ từ phần gạch tôm. Ăn cùng là một miếng bánh mì bơ tỏi được cắt mỏng, nó sẽ giúp cho phần súp được thơm hơn và kích thích vị giác hơn khá nhiều. Về sashimi thì mình có thử hết 4 loại sashimi ở đây là cá chẽm, cá ngừ, bạch tuộc và cá hồi. Tất cả đều có độ tươi rất cao, độ mềm, độ dai cũng như độ đàn hồi đều rất chuẩn chỉnh mà không có bị tanh. Như miếng cá chẽm các bạn có thể thấy là cái màu hồng sáng của nó phản quang với ánh đèn nhìn rất là nịnh mắt. Sashimi bạch tuộc cũng không bị quá dai, có độ ngọt sâu và độ mọng nước tuyệt vời. Chấm với nước tương cũng không bị quá mặn mà ngược lại nó còn làm cho cái chất ngọt của bạch tuộc được đậm đà hơn. Cá hồi và cá ngừ cũng vậy, chất lượng có thể nói là rất cao với cái chất ngọt béo và ngọt mát đặc trưng của cả hai miếng cá. Điểm trừ duy nhất có lẽ là phần wasabi, bị đắng và không thơm, cho lên từng miếng cá chẳng những không khuếch tán được hương thơm nồng đặc trưng mà còn làm giảm chất lượng món ăn. Inari cá hồi sốt mayonnaise cũng rất ổn áp nha, đậu hũ không quá ngọt, gạo dẻo và phần cá hồi được sắc nhỏ siêu tươi và siêu béo, không có gì để chê. Hai món khai vị tiếp theo sẽ là còi sò điệp Nhật được nhà hàng chế biến thông qua hai hình thức khác nhau là gỏi sò điệp sốt chua và còi sò điệp áp chảo theo kiểu finger food. Với phần sốt chua, sò điệp sẽ có một độ tái vừa, vị ngọt thì không được rõ ràng lắm mà thay vào đó là cái vị chua và thơm nồng từ gia vị và nước sốt. Còn phần sò điệp áp chảo thì mình không nhớ rõ tên ha, được làm chín kỹ, có vị ngọt béo nhẹ nhàng và khá thơm bơ. Còn đây là beef Wellington, một món ăn rất được ưa chuộng trong dịp lễ Giáng sinh. Có rất nhiều giả thuyết về nguồn gốc của món ăn này, nhưng đa phần đều cho rằng món ăn được đặt theo tên của công tước Wellington, được sáng tạo ra để ăn mừng cho chiến thắng của ông đối với quân đội Napoleon Pháp. Dù là mình chưa từng được ăn món gốc, nhưng khi trải nghiệm beef Wellington ở đây, mình thấy nhà hàng cuộn khá chắc tay. Do là mình cố ý tách nó ra coi bên trong có gì thôi, chứ đúng là nó được cuộn rất đẹp. Thịt bò mềm và lớp bột ngàn lớp bên ngoài khá giòn, thơm bơ và mềm tan, cực kỳ hấp dẫn. Chuyển sang phần gà tây thì mình thấy bình thường, cơ bản nó chỉ là một loại thịt siêu nạc đối với mình, hoặc có thể do mình là người Việt Nam, thích ăn gà ta hơn, nên gà tây phần nào chưa để lại quá nhiều ấn tượng. Tuy nhiên cái phần nước sốt của nhà hàng làm rất ngon nha, ngọt ngọt, thơm thơm, béo béo và hơi nồng. Cái bánh táo nướng xúc xích ăn kèm mình cũng rất thích, có thể đây là cái bánh nướng mà mình thích nhất trong bữa tối ngày hôm nay, với cái hương thơm cực kỳ quyến rũ của gỗ và thảo mộc, nên khi ăn mình cảm thấy rất là vui vẻ và hạnh phúc. Còn đây là 4 miếng tôm hùm với 3 kiểu chế biến khác nhau là nướng phô mai, nướng mỡ hành và bơ tỏi. Về phần hương vị thì mình không đánh giá nhiều vì bếp của nhà hàng nêm nếm rất là vừa miệng từ phô mai, bơ tỏi cho tới mỡ hành. Nhưng điểm là mình hụt hẫng là chính là cái chất lượng của tôm hùm ở đây. Buffet có giá hơn 1 triệu mà chất lượng tôm hùm là chỉ ngang với những chỗ có 600-700 ngàn. Mình thực sự rất khó hiểu, kích cỡ thì nhỏ, nướng thì bị khô, nếu không bị khô thì lại bị bở. Nói chung là mình cũng không muốn đánh giá thêm hay gọi thêm. Mà chuyển sang cua tuyết có chất lượng cải thiện hơn, dù là phần que hay phần càng, khi cầm mình đều có một cảm giác khá chắc tay. Thịt lột ra cũng rất dễ, chúng ta chỉ cần bẻ một phần que cua là mình hoàn toàn có thể rút hết được cái phần thịt ở trong ra. Các bạn có thể thấy phần thịt cua có màu cam đỏ rất sáng và đẹp ha. Khi ăn cũng rất ngọt nha, thớ thịt dày và giữ được độ ẩm cao, rất tốt.
Còn cua thịt cũng có một chất thịt chắc, tỷ lệ thịt đầy vào khoảng 90% chứ không có bị ốp hay nhão bột. Dù là hải sản hấp sẵn nhưng cái chất ngọt nước bên trong con cua vẫn được giữ nguyên bởi cái hương thơm đặc biệt từ phần thịt cua tươi, mình cảm nhận vẫn khá rõ ràng trong lúc nhai. Điểm trừ là chỉ ăn được với muối tiêu chanh, chứ các loại sốt chấm ở đây hình như là họ cũng pha theo kiểu châu Âu các bạn, ăn không được quen miệng cho lắm. Và tôm càng cũng là nguyên liệu tuyệt vời không kém. Mình lấy thử 2 con thì cả 2 con đều có độ chắc, dai, ngọt thịt và mọng nước. Lột vỏ cực kỳ đã tay mà không làm mất đi một miếng thịt nào của nó. Tôm càng ở đây rất chất lượng các bạn, size đều chứ không phải con lớn, con nhỏ như những nơi khác. Chuyển sang ốc bưu lót thì mình thấy rất dai nha. Có một số con mình lấy không ra, còn lại chất thịt khá bình thường, không ngọt, không thơm và chỉ có mỗi độ dai, giòn là tạm ổn. Hàu Pháp nướng mỡ hành thì mình khá hài lòng, con hàu tươi, tròn đầy, đúng ra là ăn sống nó chất hơn, nhưng riêng với hàu thì mình đang hạn chế ăn sống các bạn. Và điểm mình đánh giá cao nhất ở đây là bếp nướng mỡ hành cực kỳ khéo tay, hàu được nướng vừa chín tới mà không có bị teo quá nhiều, mỡ hành thì thơm mà không có bị béo ngậy, ăn nó vừa ngọt hào, béo sữa mà không có bị tanh. Hàu nướng phô mai với rau chân vịt cũng vậy, hàu ngon và phô mai ở những nhà hàng cao cấp luôn có một độ béo nhẹ, thơm nhẹ và tan liền trong miệng. Các món ăn còn lại như mình đã từng đề cập là các món ăn bổ sung như nuôi phô mai, cơm chiên sò điệp, mì Ý hay những cái bánh kuwaiti đều có những hương vị đặc trưng riêng, tuy là miệng nhưng rất dễ ăn. Nếu mà nói ngon theo kiểu ngon đặc sắc, ngon ấn tượng thì chưa tới, nhưng ít nhất nó đã làm tròn nhiệm vụ của mình trong việc tô điểm thêm sự đa dạng cho bữa tiệc và thể hiện được rõ nét hơn văn hóa ăn uống tiệc tùng trong những dịp lễ cuối năm của các nước phương Tây. Tráng miệng thì mình nghĩ cũng chỉ để ăn cho vui thôi nha, chất lượng không quá cao nhưng cũng không quá tệ, chấp nhận được. Và kết lại, Market 39 đã tạo cho mình một bầu không khí lễ hội đúng nghĩa với nhiều món ăn đặc sắc của phương Tây như beef Wellington, bánh táo nướng và cua tuyết. Các món ăn còn lại đơn cử như các món ăn của châu Á thì mình thấy bình thường, không phải sở trường của nhà hàng. Ai mà mê đồ Tây hay muốn trải nghiệm cái không khí lễ hội của phương Tây thì Market 39 chắc chắn là một trong những cái tên mà mình sẽ đề cập tới. Mà các bạn nhân viên ở đây cũng nhiệt tình và dễ thương lắm nha. Chăm chút có thể nói là từng ly, từng tí. Nói chung là mình rất hài lòng về tất cả trừ tôm hùm. Và khẩu vị của bạn mới là quan trọng nhất, review của cá nhân mình chỉ mang tính chất tham khảo thôi nha. Nếu thấy video mình làm hay và hữu ích, hãy bấm like và subscribe kênh để luôn nhận được nhiều nội dung mới từ mình. Thân chào và hẹn gặp lại.